Chúng ta đến với trading vì điều gì? Có khi nào bạn tự hỏi, điều gì đã đưa bạn đến với thị trường tài chính? Phải chăng đó là một cú click chuột đầy háo hức? Một video 1 triệu đô sau 6 tháng? Hay là cảm giác trái tim đập loạn nhịp khi nhìn đồ thị giá nhảy múa? Trong 30 giây đầu tiên bước vào thị trường, có thể bạn chưa nhận ra, nhưng chính lúc ấy, một con đường đã mở ra. Con đường không dành cho số đông. Không phải bởi vì nó khó, mà bởi vì nó đòi hỏi người đi phải chấp nhận một điều, phải mất mát trước khi hiểu được bản chất của sự có được. Chào mừng bạn đến với thế giới của ngẫm trading, nơi chúng ta không chỉ nói về biểu đồ, chỉ báo hay hệ thống giao dịch, mà còn là nơi để bạn ngẫm lại hành trình chính mình. Những lần FOMO ngây thơ, những đêm trắng vì âm tài khoản, những cái tôi tổn thương sau mỗi lệnh lỗ, và cả những khoảnh khắc tỉnh thức khi ta nhận ra thị trường chính là tấm gương phản chiếu tâm trí ta rõ ràng nhất. Trading chưa bao giờ chỉ là chuyện kiếm tiền. Nếu bạn từng sống sót sau vài năm trong nghề, bạn sẽ hiểu. Ban đầu chúng ta đến vì tham vọng. Chúng ta muốn tiền, nhiều tiền, đủ để nghỉ việc, đủ để chứng minh bản thân với cha mẹ, với bạn bè, với xã hội, đủ để được gọi là thành công. Bạn vào thị trường đầy kỳ vọng. Mỗi cú click chuột là một lần tưởng tượng đến viễn cảnh đổi đời. Bạn nhìn thấy người khác kiếm hàng trăm, hàng nghìn đô mỗi ngày. Bạn nghĩ, họ làm được, mình cũng làm được. Đó là lúc FOMO len lỏi, lặng lẽ nhưng nguy hiểm như một loại virus tinh thần. Bạn bỏ tiền vào, bạn trade, bạn thắng, rồi thua, thắng nữa, rồi mất hết. Bạn nạp thêm, lại thua. Tâm lý bạn rối loạn. Bạn bắt đầu đổ lỗi cho thị trường, cho broker, cho hệ thống giao dịch. Nhưng chưa một lần bạn dám nhìn vào bên trong. Thị trường là một mê cung, nhưng mê cung thật sự nằm ở nội tâm mỗi người trader. Rất nhiều người bỏ cuộc sau vài tháng. Một số khác kiên trì hơn, họ đứng lên sau thất bại. Họ bắt đầu học nghiêm túc, không còn vội vàng tin vào lời quảng trở thành trader trong 30 ngày. Họ nghiền ngẫm sách, backtest hệ thống, ghi lại nhật ký giao dịch và bắt đầu hiểu ra một điều. Thành công trong trading không đến từ một cú hit, nó đến từ ngàn lần kỷ luật. Bạn học cách tuân thủ nguyên tắc, ngay cả khi cảm xúc muốn làm ngược lại. Bạn học cách chờ đúng thời điểm, chờ thị trường xác nhận tín hiệu. Bạn học cách thua một cách chấp nhận, không nổi giận, không cố gồng gỡ. Bạn bắt đầu tích lũy kinh nghiệm, tích lũy sự điềm tĩnh và dần dần tích lũy lợi nhuận. Giai đoạn này không hào nhoáng. Nó không có những cú pump đột biến, không có tài khoản nhân 10 trong một tháng, nhưng nó vững chắc. Nó là nền móng. Và thường phải mất từ 2 đến 10 năm để một người trader đi hết vòng lặp của tham vọng kiếm tiền. Bạn có thể đã sống sót qua tất cả. Và một ngày kia, bạn đạt được điều mà ngày đầu bước vào nghề bạn từng mơ ước. Tự do tài chính. Không còn lo cơm áo gạo tiền. Không còn áp lực trả nợ hay làm vì sếp. Bạn giao dịch như một thói quen, không còn hồi hộp, không còn run tay. Tiền đến với bạn như một kết quả tất yếu, vì bạn đã rèn luyện đủ lâu để hiểu cách thị trường vận hành và cách chính mình phản ứng. Thành quả là đây. Bạn đạt được điều mà hàng triệu trader ngoài kia vẫn đang mơ tới. Bạn đứng trên đỉnh cao, nơi mà bạn tưởng tượng sẽ là thiên đường. Nhưng rồi, một câu hỏi bắt đầu trỗi dậy, âm thầm và dai dẳng. Đây đã là tất cả chưa? Bạn đã tự do tài chính, nhưng bạn có tự do nội tâm? Bạn nhìn lại mình giữa những bảng lệnh chớp tắt mỗi ngày. Bạn tự hỏi, tại sao mình vẫn thấy trống rỗng? Tại sao mỗi ngày vẫn mở biểu đồ như một thói quen cưỡng ép? Tại sao tâm trí mình không yên dù tài khoản đã dư giả? Nhiều người trader đạt được sự giàu có nhưng đánh mất chính mình trên hành trình đó. Họ từng khao khát tự do nhưng giờ lại là nô lệ của thị trường, của sự kiểm soát, của đồng tiền. Họ không còn nạp tiền vì thiếu mà vì không dừng được. Họ không còn trade vì đam mê mà vì không biết làm gì khác. Và khi thân thể mệt mỏi, khi giấc ngủ chẳng còn sâu, khi bác sĩ đưa ra một chẩn đoán lạnh lùng, hay khi bạn nằm một mình trong bệnh viện với màn hình tim đập kề bên, bạn sẽ có một khoảnh khắc lặng người. Giá như mình sống chậm lại. Giá như mình lắng nghe cơ thể nhiều hơn. Giá như mình dành nhiều thời gian hơn cho người thân. Giá như mình đừng đánh đổi tất cả chỉ để thắng thị trường. Những giá như ấy không ai tránh khỏi nếu cả cuộc đời chỉ là một cuộc rượt đuổi lợi nhuận. Nhưng bạn ơi, có một con đường khác. Một con đường bắt đầu từ chính nơi bạn đang đứng, từ trong lòng bạn, không phải từ biểu đồ.
Đó là khi bạn hiểu rằng thành công không chỉ nằm ở tài khoản, mà nằm ở tâm trí an ổn và trái tim đủ đầy. Là khi bạn ngồi thiền không vì chiến lược giao dịch hiệu quả hơn, mà vì muốn gặp lại chính mình. Là khi bạn trade không còn vì cảm xúc, mà vì bạn đang thực hành sự tỉnh thức. Là khi bạn hiểu rằng mỗi lệnh giao dịch là một lần nhìn lại cái tôi, là một bài học về vô thường, là một cơ hội để tu luyện sự điềm tĩnh trong biến động. Và nếu bạn thực sự tỉnh thức, bạn sẽ thấy thị trường là người thầy nghiêm khắc nhưng tràn đầy trí tuệ. Mỗi lần bạn nổi nóng, thị trường dạy bạn khiêm tốn. Mỗi lần bạn tham lam, thị trường dạy bạn tiết chế. Mỗi lần bạn mất mát, thị trường dạy bạn buông bỏ. Có thể bạn đến với trading vì kiếm tiền, nhưng nếu đi đến cùng, bạn sẽ nhận ra điều quý giá nhất không phải là tiền, mà là chính con người bạn trưởng thành lên từng ngày. Bạn học cách buông, bạn học cách sống chậm, bạn học cách thở thật sâu, bạn học cách yêu thương mình cả trong lúc thắng lẫn lúc thua. Và có thể khi bạn buông được nhu cầu kiểm soát thị trường, bạn mới thực sự tự do nội tâm. Không phải ai cũng đủ can đảm để đi đến chặng này. Nhưng nếu bạn đang đọc đến đây, nếu bạn đang lắng nghe những dòng chia sẻ này, thì tôi tin bên trong bạn đã có hạt mầm của sự tỉnh thức. Hãy nuôi dưỡng nó. Bạn có thể đã đạt được mọi thứ người đời ngưỡng mộ. Nhưng nếu bên trong bạn vẫn còn bất an, vậy thì bạn có thực sự tự do. Nhiều trader thành công kể lại rằng sau khi đạt đến điểm mà tài khoản không còn là vấn đề, họ bắt đầu cảm thấy một khoảng trống lớn hơn bao giờ hết. Đó là khi thị trường không còn là thách thức, cũng không còn là nơi giải tỏa cảm xúc, mà trở thành một tấm gương lớn, phản chiếu rõ ràng chính nội tâm họ. Trống rỗng, hoang hoải và thiếu định hướng. Bạn không còn trade để sống. Nhưng bạn cũng chẳng biết sống là gì nếu không trade. Trong khoảnh khắc ấy, một số người chọn cách tìm kiếm kích thích mới. Họ đi vào những khoản đầu tư mạo hiểm hơn, tăng rủi ro, chơi margin cao hay nhảy vào thị trường mới nổi. Họ tưởng rằng cảm giác hưng phấn khi cháy là điều khiến mình thấy sống động trở lại. Nhưng đó chỉ là một vòng lặp nghiện cảm xúc, không khác gì người đánh bạc. Một số khác chọn cách buông bỏ. Họ rời bỏ thị trường, chọn cuộc sống bình lặng. Nhưng không phải ai cũng sẵn sàng rút lui khi bản ngã vẫn còn tràn ngập khát vọng chứng tỏ mình. Và chỉ có một số ít, rất ít, chọn cách quay vào bên trong. Họ bắt đầu thực hành thiền định, không phải để đạt được điều gì, mà để thấu hiểu chính mình. Họ nhận ra, thị trường tài chính không phải kẻ thù, cũng không phải mục tiêu. Thị trường là sân khấu của tâm thức, nơi mỗi biến động giá đều phản ánh một phần chuyển động nội tâm. Một vị thầy thiền từng nói, open quote, nếu con muốn biết tâm mình đang động hay tĩnh, cứ nhìn biểu đồ con vừa trade là biết. Close quote. Chúng ta không nhận ra điều ấy trong những ngày đầu. Khi mới bước vào nghề, chúng ta chỉ nhìn thấy nến xanh, nến đỏ, mô hình nến, kháng cự hỗ trợ. Nhưng sau nhiều năm, khi bạn đã trade đủ lâu để thấy rằng thắng cũng được, thua cũng không sao, thì bạn bắt đầu nhìn thấy thứ vô hình. Nỗi sợ, lòng tham, cái tôi, những thứ tạo nên từng quyết định bạn đưa ra. Trong thiền, người ta học cách quan sát mà không phản ứng. Khi tâm trí nổi sóng, bạn không đè nén, bạn chỉ nhận biết. Thị trường cũng vậy, nó không phải để bạn điều khiển, nó là dòng chảy. Bạn càng chống lại, bạn càng mệt mỏi, bạn càng kiểm soát, bạn càng mất tự do. Thật mỉa mai phải không? Chúng ta tìm đến trading để tự do, nhưng cuối cùng lại bị giam cầm trong chính mong cầu tự do ấy. Người trader bước sang một giai đoạn mới trong hành trình khi anh ta dừng lại, không còn chạy theo mục tiêu lợi nhuận, mà quay về với câu hỏi cốt lõi, tôi thật sự đang tìm kiếm điều gì? Không dễ để đối diện câu hỏi đó, bởi vì nó có thể làm bạn sụp đổ toàn bộ những niềm tin bạn xây dựng suốt bao năm. Nhưng nếu bạn đủ can đảm để trả lời, bạn sẽ bắt đầu thấy ánh sáng. Bạn sẽ nhận ra, thứ bạn thực sự tìm kiếm không phải là một con số tài khoản, mà là sự bình an, sự vững chãi và niềm vui giản dị khi được sống một ngày không bị cuốn trôi bởi cảm xúc, thị trường hay lòng tham. Khi ấy, trading không còn là công cụ kiếm tiền nữa. Nó trở thành một phương pháp tu luyện. Mỗi lần đặt lệnh, bạn đang thực hành buông xả kỳ vọng. Mỗi lần chờ điểm vào, bạn đang thực hành nhẫn nại. Mỗi lần cắt lỗ đúng lúc, bạn đang thực hành từ bi với chính mình, không để bản thân tổn thương thêm vì sự cố chấp. Một trader thực hành thiền định sẽ giao dịch rất khác. Họ không giao dịch nhiều, họ không bị thôi thúc bởi sự thiếu thốn hay lo sợ bỏ lỡ cơ hội. Họ giao dịch khi thị trường gọi họ.
Và khi thị trường im lặng, họ cũng an nhiên ngồi xuống và thở. Bạn có bao giờ ngồi xuống và thở trước khi đặt lệnh chưa? Chỉ cần 1 phút thôi, 1 phút hít sâu, thở ra chậm rãi, quan sát cơ thể và lắng nghe tâm mình. Bạn có thể tránh được những quyết định sai lầm, nhưng đáng tiếc, rất ít trader làm điều đó. Chúng ta quá vội. Thị trường thì 24/7, mạng xã hội thì cập nhật không ngừng, mỗi giây đều có thông tin, mỗi phút đều có ai đó khoe lời. Nhưng nếu bạn không dừng lại, bạn sẽ mãi mãi là người bị kéo đi, không bao giờ là người chủ động sống cuộc đời mình. Có một sự thật mà chỉ những người đã từng trải qua biến cố lớn mới hiểu. Khi tâm bạn an, thị trường nào cũng là cơ hội. Nhưng khi tâm bạn loạn, thị trường nào cũng là cạm bẫy. Thiền định không biến bạn thành siêu nhân. Nó không giúp bạn thắng mọi lệnh, nhưng nó giúp bạn không còn bị phụ thuộc vào thắng, thua để xác định giá trị bản thân. Bạn trở thành người quan sát. Bạn có thể mỉm cười khi thắng mà không kiêu. Bạn có thể thở nhẹ khi thua mà không tự trách. Bạn không còn lên xuống theo đồ thị mà giữ cho mình một tâm thế ổn định như mặt hồ tĩnh lặng. Người xưa có câu open quote, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Trong trading, điều đó quý hơn bất kỳ công thức nào. Close quote. Nhiều người hỏi, làm sao để sống được bằng nghề trading lâu dài? Tôi không trả lời bằng hệ thống giao dịch. Tôi không nói về quản lý vốn. Tôi chỉ nói, hãy bắt đầu bằng việc quản lý tâm trí mình. Vì nếu tâm bạn đủ rộng để chứa được thua lỗ, đủ kiên nhẫn để chờ cơ hội, đủ sáng suốt để không dính vào cảm xúc, thì bất kỳ phương pháp nào cũng có thể tạo ra lợi nhuận bền vững. Nhưng nếu tâm bạn luôn vội vã, luôn nóng nảy, luôn muốn nhiều hơn, thì dù bạn có hệ thống tốt đến đâu, bạn cũng sẽ tự phá hủy nó bằng những quyết định cảm tính. Hành trình trading là hành trình trở về bên trong. Mỗi ngày, bạn không chỉ xem biểu đồ, bạn xem lại chính mình. Bạn viết nhật ký giao dịch, không chỉ để phân tích lệnh thắng, thua, mà để hiểu cảm xúc nào đã khiến bạn hành động như vậy. Bạn thiền trước khi mở máy tính để đảm bảo bạn đang giao dịch trong trạng thái tỉnh thức, chứ không phải phản ứng bản năng. Bạn rèn luyện chính mình, không để trở thành trader giỏi nhất, mà để trở thành con người tốt nhất mà bạn có thể là. Và điều kỳ diệu là, khi bạn đủ trưởng thành trong tâm thức, lợi nhuận sẽ đến như một kết quả phụ, không cần phải chạy theo, không cần phải ép buộc. Khi bạn buông bỏ nhu cầu chứng tỏ, bạn sẽ làm việc hiệu quả hơn. Khi bạn ngừng ganh đua với người khác, bạn sẽ tập trung sâu hơn vào hành trình của riêng mình. Khi bạn sống chậm lại, bạn sẽ thấy rõ hơn, không chỉ mô hình giá, mà cả mô hình suy nghĩ của bản thân. Có thể đó là lý do bạn đang lắng nghe kênh Ngậm Trading. Vì ở đây, chúng ta không vội. Chúng ta không khuyến khích sự hấp tấp. Chúng ta ngồi lại cùng nhau để chia sẻ những bài học không ai dạy, để kể về những trải nghiệm không sách vở nào ghi lại, để cùng nhau ngẫm về thị trường, về chính mình và về cuộc sống. Vì cuối cùng, thị trường không phải là nơi để bạn thắng hay thua, nó là nơi để bạn trưởng thành. Buông bỏ, với nhiều người, là khái niệm dành cho những kẻ yếu đuối, những người thất bại, hay những ai đã mất hết niềm tin vào thị trường. Nhưng nếu bạn nhìn sâu hơn, buông bỏ không phải là từ bỏ. Buông bỏ là một nghệ thuật sống, là khi bạn dừng bám chấp vào kết quả để tự do thật sự có thể sinh khởi. Trong trading, chúng ta được dạy phải kiểm soát rủi ro, nhưng không ai dạy ta kiểm soát lòng tham. Không ai dạy ta cách buông bỏ một lệnh đã sai. Không ai dạy ta cách im lặng khi không có gì đáng để hành động. Tâm trí con người vốn luôn hoạt động. Nó không thích khoảng trống. Nó sợ sự yên tĩnh. Vì thế, rất nhiều trader không thể chờ. Họ vào lệnh vì chán, vì sợ bỏ lỡ, vì cảm thấy không làm gì là một sự thất bại. Nhưng bạn có biết, sự không hành động đúng lúc cũng là một hình thức hành động rất mạnh mẽ. Buông bỏ trong trading không phải là trốn tránh. Đó là sự lựa chọn có ý thức. Là khi bạn biết thị trường không thuộc về bạn. Là khi bạn dám đóng lệnh lỗ không hối tiếc. Là khi bạn hiểu rằng bảo vệ tài khoản quan trọng hơn việc chứng minh mình đúng. Nhiều người bị cái tôi dắt đi. Họ không chấp nhận sai. Họ gồng lệnh đến cháy tài khoản, không phải vì thiếu kiến thức, mà vì không chịu được cảm giác thừa nhận thất bại. Nhưng liệu bạn có biết, mỗi lần bạn gồng lệnh sai là một lần bạn gồng chính bản thân mình, gồng với đời, gồng với cái tôi, gồng với những mong cầu không thực tế. Người tỉnh thức thì khác. Họ buông, không phải vì họ sợ, mà vì họ hiểu.
Họ hiểu rằng mọi thứ đều vô thường. Lệnh thắng rồi cũng sẽ qua, lệnh thua rồi cũng sẽ hết. Thị trường đi lên rồi lại đi xuống. Cảm xúc dâng cao rồi cũng lắng lại. Và họ chọn ở giữa tất cả những điều đó một sự lặng im tỉnh táo. Khi một trader bước vào trạng thái tỉnh thức, họ bắt đầu nhìn thị trường bằng con mắt khác. Không còn là chiến trường, không còn là nơi để thắng thua, mà là một dòng chảy năng lượng, nơi họ học cách quan sát thay vì kiểm soát. Họ biết rõ sự giới hạn của bản thân, biết rằng mình chỉ là một hạt bụi nhỏ trước vũ trụ tài chính rộng lớn, nhưng chính trong sự khiêm tốn đó, họ tìm thấy sự an toàn. Không ai có thể đoán đúng mọi lệnh. Nhưng một người biết mình là ai, đang làm gì và vì sao làm điều đó, thì dù thắng hay thua, họ không lung lay. Bạn có để ý không? Những trader sống sót lâu nhất, những người đi qua bao sóng gió mà vẫn bền bỉ, họ đều có một điểm chung, họ điềm tĩnh. Không ồn ào trên mạng xã hội, không khoe lời mỗi ngày, không chạy theo đồng coin hot hay cú pump đột biến. Họ bước từng bước vững vàng, lặng lẽ, kỷ luật và sâu sắc. Vì họ hiểu rằng sự ồn ào là của người chưa đủ hiểu, và người hiểu thì thường chọn cách sống im lặng nhưng thấu suốt. Trong im lặng đó, họ rèn luyện, họ thiền, họ đọc, họ viết, họ quan sát bản thân như thể đang quan sát thị trường. Họ thấy rõ những cảm xúc trồi sụt như nến xanh đỏ trên biểu đồ và học cách không phản ứng. Một người thầy từng dạy tôi, open quote, mỗi lần thị trường làm bạn nổi nóng, bạn nên cảm ơn nó, vì nó giúp bạn thấy rõ phần tâm chưa được luyện. Close quote. Thật vậy, trading không tạo ra cảm xúc, nó chỉ làm lộ rõ những cảm xúc đã có sẵn bên trong bạn. Nếu bạn bất an, thị trường sẽ phóng to sự bất an đó. Nếu bạn tham lam, nó sẽ bày ra những cơ hội để bạn tự sập bẫy. Nếu bạn quá tự tin, nó sẽ dạy bạn bài học khiêm nhường. Cho nên, trader thực sự không phải là người giỏi đoán thị trường, mà là người giỏi hiểu chính mình. Bạn có từng hỏi, tại sao tôi cứ phạm sai lầm giống nhau? Câu trả lời không nằm ở biểu đồ, nó nằm trong lòng bạn. Vì thế, đừng chỉ học cách trade, hãy học cách ngồi lại với chính mình. Hãy dành vài phút mỗi ngày để thiền. Không cần cầu kỳ, không cần cố đạt trạng thái gì cả. Chỉ cần ngồi im, thở sâu và quan sát. Quan sát hơi thở, quan sát cảm xúc, quan sát ý nghĩ. Rồi từ từ bạn sẽ thấy có một khoảng cách nhỏ giữa suy nghĩ và hành động. Và khi bạn nhận ra khoảng cách đó, bạn đã có tự do. Tự do không phải là muốn gì làm nấy, mà là có thể chọn không hành động khi không cần thiết. Thiền định không biến bạn thành người vô cảm. Nó giúp bạn cảm được rõ hơn nhưng không bị cảm xúc dẫn đi. Trong trạng thái đó, bạn giao dịch ít hơn nhưng chính xác hơn. Bạn thắng ít hơn nhưng bền vững hơn. Bạn không bị cuốn vào cơn sóng vì bạn đã học cách lướt trên mặt sóng mà không bị nhấn chìm. Và bạn bắt đầu thấy trading là một pháp môn, một con đường rèn luyện sâu sắc. Không phải ai cũng chọn con đường này, vì nó đòi hỏi bạn phải dũng cảm đối diện với sự trống rỗng. Phải dám đối diện với chính mình, không lấp vỏ, không thành tích, không danh tiếng. Nhưng nếu bạn đi đến cùng, bạn sẽ thấy đây là một con đường chuyển hóa, từ người ham muốn thành người tỉnh thức, từ người phản ứng thành người quan sát, từ người bị dẫn dắt thành người tự chủ, từ người chỉ muốn kiếm tiền thành người biết sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Và cuối cùng, bạn không còn tìm kiếm đích đến nữa, vì bạn hiểu đích đến là chính hành trình này. Bạn không còn cần thắng để hạnh phúc, không còn cần giàu để tự do, không còn cần ai công nhận, vì bạn đã tự công nhận chính mình. Và khi đó, mỗi lần bạn mở biểu đồ không phải là để săn lợi nhuận, mà là để quay về với chính mình. Đó là nơi bạn tìm thấy tự do thật sự, không phải ngoài kia, mà trong từng hơi thở, từng quyết định, từng lệnh giao dịch đầy chánh niệm. Trong một thế giới mà ai cũng tôn vinh chiến thắng, thua cuộc là điều ít ai muốn nhắc đến. Nhưng với người trader sống lâu trong nghề, họ sẽ nói cho bạn biết một sự thật. Sự trưởng thành lớn nhất không đến từ những lệnh thắng, mà đến từ những lần thua đau. Thua khiến bạn tỉnh. Nó bóc trần mọi ảo tưởng. Nó bắt bạn nhìn lại chính mình, không lấp son phấn, không ngụy biện. Nó đưa bạn về với sự thật. Trong những khoảnh khắc đó, có hai con đường. Một là gục ngã, hai là đứng lên với sự khiêm nhường và trí tuệ. Đó là lý do người ta gọi nó là trí tuệ thua cuộc. Bạn có thể đã từng trải qua cảm giác đó. Lệnh thua khiến tài khoản âm sâu, lòng tự trọng bị tổn thương, cảm giác bất lực trào lên như sóng. Bạn đóng máy tính, đi lang thang một mình, suy nghĩ dằn vặt. Mình sai ở đâu? Tại sao lại mất kiểm soát? Giá như
Nhưng chính những lúc ấy, nếu bạn đủ tỉnh để quan sát thay vì trốn tránh, bạn sẽ nhận ra một điều. Nỗi đau là cánh cửa để bước vào chiều sâu nội tâm. Không có cú ngã nào là vô nghĩa nếu bạn biết cách học từ nó. Và người học sâu nhất là người không vội vàng vượt qua đau đớn, mà ở lại với nó một lúc, ngồi xuống thở và hỏi, bài học ở đây là gì? Trong thiền, người ta học cách không chống lại cảm xúc, không đè nén, không dán nhãn tốt hay xấu, chỉ ngồi yên và nhận biết. Thua lỗ cũng vậy, bạn không cần phải đẩy nó đi, bạn chỉ cần ngồi lại, nhìn sâu và hỏi thật lòng, điều gì trong tôi đã dẫn đến lệnh thua này? Không phải thị trường, không phải sóng tin, không phải indicator, mà là nỗi sợ, lòng tham, sự nôn nóng, cái tôi muốn đúng. Bạn bắt đầu nhận ra, mỗi lần thua là một lần cái tôi bị thách thức. Và nếu bạn đủ can đảm để buông cái tôi đó xuống, bạn sẽ thấy mình nhẹ hơn, vững hơn, sáng suốt hơn. Đó là khi thất bại không còn là điều đáng sợ nữa. Nó trở thành người thầy nghiêm khắc nhưng trung thực. Chúng ta thường không muốn thất bại, nhưng không có trader bền vững nào mà không từng thua. Họ không đặc biệt ở chỗ tránh được lỗ, mà ở chỗ học được cách thua có phẩm giá. Họ không đổ lỗi, họ không phản ứng, họ không tự làm tổn thương mình. Họ chấp nhận, họ quan sát, họ viết lại nhật ký, họ sửa sai, rồi họ tiếp tục, nhẹ nhàng, không cần phải gồng lên để chứng minh gì cả, không cần lệnh sau gỡ lại lệnh trước. Họ không giao dịch vì lòng tự ái, họ giao dịch với tâm thức của một thiền sinh tỉnh táo, buông xả và an trú trong hiện tại. Bạn có thể sống như vậy giữa thị trường không? Có thể, nhưng bạn phải luyện. Bạn phải dám sống chậm lại, dám thiền giữa cơn sóng, dám im lặng giữa tiếng ồn, dám không làm gì khi tất cả đều đang làm. Một trader từng nói với tôi không cần thắng thị trường, tôi chỉ cần thắng chính mình mỗi ngày. Câu nói ấy giản dị nhưng chứa cả một vũ trụ. Thắng chính mình không phải là ép bản thân thành robot không cảm xúc, mà là biết rõ mình đang cảm thấy gì và không để cảm xúc đó lái tay chuột. Mỗi lần bạn định vào lệnh chỉ vì chán, hãy thở. Mỗi lần bạn muốn gồng vì sợ lỗ, hãy thở. Mỗi lần bạn sắp revenge trade, hãy thở. Chỉ cần một nhịp thở chánh niệm thôi, bạn đã tạo ra khoảng cách giữa bản năng và hành động. Và chính trong khoảng cách đó, tự do thật sự sinh khởi. Thị trường vẫn thế, nhưng bạn không còn là bạn của hôm qua nữa. Bạn vững vàng hơn. Bạn sống một nhịp sống khác, không vội, không gấp, không bị dắt mũi bởi thành bại. Bạn biết lùi, bạn biết nghỉ, bạn biết bảo vệ năng lượng. Bạn không còn coi tài khoản là thước đo giá trị bản thân. Bạn không còn cần chứng minh mình là ai, vì bạn đã biết rõ mình là ai. Và điều ấy khiến bạn khác biệt. Trong một thế giới mà ai cũng chạy, người dám dừng lại mới là người mạnh mẽ. Trong một thị trường mà ai cũng nói, người chọn lắng nghe mới là người khôn ngoan. Và trong một môi trường đầy cám dỗ, người biết buông là người tự do nhất. Ngẫm mà xem, có phải ta đã từng tin rằng tự do là không làm sếp, không phải đi làm, không phải nghe ai? Nhưng giờ ta hiểu, tự do thật sự là không bị cảm xúc chi phối. Tự do là có thể đứng trước một cơ hội và nói, tôi không cần nó. Tự do là có thể nhìn thấy thua lỗ mà không sợ hãi. Tự do là sống giữa đời mà không đánh mất chính mình. Và để làm được điều ấy, bạn không cần thêm indicator, không cần thêm tín hiệu. Bạn cần quay vào trong, cần một không gian tĩnh lặng, một vài phút thiền mỗi sáng, một tách trà không vội vã, một trang nhật ký thành thật, một cuộc trò chuyện với chính mình. Chúng ta không thiếu kiến thức, ta thiếu khoảng lặng để tiêu hóa những gì đã biết. Và kênh Ngẫm Trading chính là không gian để bạn có khoảng lặng đó. Chúng ta không hứa đưa bạn đến giàu có, nhưng chúng ta cùng nhau đi qua hành trình tỉnh thức. Một hành trình mà ở đó bạn không chỉ giỏi hơn trong trading mà còn sống một đời đáng sống hơn. Vì cuối cùng, dù bạn thắng bao nhiêu lệnh, có bao nhiêu tiền, nếu bạn không có sự bình an bên trong thì tất cả cũng chỉ là một cuộc rượt đuổi không hồi kết. Có thể bạn đã đi qua cả một chặng đường dài, từ những ngày đầu đầy háo hức đến những thất bại đau đớn, từ những lần gần như bỏ cuộc đến khi bạn bắt đầu có được lợi nhuận đều đặn. Và có thể giờ đây bạn đã có mọi thứ bạn từng mơ ước, tài khoản đủ đầy, tự do tài chính, không còn phải làm vì tiền. Nhưng bạn ngồi đây lặng yên và nhận ra vẫn còn một điều gì đó thiếu vắng. Không phải là thiếu tiền mà là thiếu ý nghĩa. Bạn tự hỏi, liệu đây có phải là tất cả? Có phải hành trình trader chỉ kết thúc ở tự do tài chính? Câu trả lời với những người đã đi đủ sâu là không.
đó không phải đích đến, đó chỉ là cột mốc giữa đường. Bởi vì sau khi đủ đầy vật chất, điều còn lại chính là trạng thái tinh thần. Và điều duy nhất có thể lấp đầy khoảng trống đó không phải là thêm một con số tài khoản, không phải là thêm một chuyến du lịch hay một khoản đầu tư mới, mà là sự trở về với chính mình, trở về với nhịp thở, trở về với sự tỉnh thức. Khi bạn sống chậm lại, khi bạn nhìn thị trường bằng con mắt tĩnh lặng, bạn sẽ thấy tất cả mọi thứ, từ xu hướng, hành vi giá, tâm lý thị trường, đều là biểu hiện của sự vô thường. Chúng đến rồi đi, lặp lại rồi tan biến, giống như chính cảm xúc trong ta. Và khi bạn hiểu điều đó, bạn không còn muốn chạy nữa. Bạn bắt đầu dừng lại để sống, để ngẫm, để hiện diện. Trong khoảnh khắc đó, bạn không còn là trader đi tìm lợi nhuận. Bạn là con người đi tìm sự thật về bản thân, sự thật về bản chất cuộc sống, sự thật về mối quan hệ giữa bạn và thị trường. Không còn là cuộc chiến, mà là một mối liên hệ đầy thấu hiểu và tôn trọng. Bạn không còn cần thị trường phải đúng như bạn dự đoán. Bạn để thị trường là thị trường, và bạn làm phần việc của mình với tâm thế ung dung, sáng suốt, khiêm nhường. Bạn ngồi xuống mỗi sáng, hít vào thật sâu, thở ra thật chậm, và tự nhủ, hôm nay tôi sẽ giao dịch với tâm tỉnh thức, không vì thắng, không vì thua, mà vì tôi muốn trưởng thành hơn mỗi ngày. Nếu bạn giữ được tâm thế ấy, không cần thêm gì cả, bạn đã là một trader tự do khỏi sợ hãi, tự do khỏi tham lam, tự do khỏi cái tôi, tự do khỏi sự lệ thuộc vào kết quả. Và bạn bắt đầu cảm nhận niềm vui tinh khiết khi được ngồi trước màn hình, không để thắng, thua định nghĩa bạn, mà chỉ để sống một ngày trọn vẹn, chậm rãi, chánh niệm, tự do. Hành trình của bạn, dù mới bắt đầu đang đi giữa đường hay đã chạm đến đỉnh cao, đều có thể chuyển hướng về bên trong nếu bạn dám dừng lại và hỏi, mình đang thật sự tìm gì ở trading? Có thể bạn muốn giàu có thể bạn muốn khẳng định bản thân, có thể bạn muốn thoát khỏi cuộc sống hiện tại. Nhưng sau tất cả, điều bạn thật sự khao khát có lẽ là sự bình an. Và bình an không đến từ số tiền bạn có. Nó đến từ trạng thái tâm bạn an trú trong từng khoảnh khắc. Thua vẫn an, thắng vẫn vững, không vào lệnh vẫn thấy đủ đầy. Khi ấy, bạn không chỉ là trader, bạn là người thiền giữa thị trường. Bạn sống giữa biến động mà không dao động. Bạn hành động không vì thiếu thốn mà vì thấy rõ. Bạn hiện diện với mỗi quyết định bằng tất cả sự chánh niệm và lòng biết ơn. Bởi vì bạn biết, mỗi ngày còn được giao dịch, còn được học hỏi, còn được thất bại là một ngày còn cơ hội để trưởng thành. Và đó là điều đáng trân quý. Hành trình này không dành cho số đông, vì số đông vẫn còn đang chạy. Nhưng nếu bạn đến với Ngẫm Trading, nếu bạn còn đang lắng nghe đến tận đây, thì tôi tin bên trong bạn có một hạt giống tỉnh thức. Và hạt giống ấy đang cần được nuôi dưỡng bằng sự kiên trì, sự thành thật với chính mình và sự im lặng để lắng nghe sâu hơn. Bạn không cô đơn trên hành trình này. Chúng ta ở đây, cùng nhau, cùng ngẫm, cùng chia sẻ, cùng rèn luyện mỗi ngày, không để trở thành trader xuất sắc nhất, mà để trở thành phiên bản sâu sắc nhất của chính mình. Vì cuối cùng, điều quý nhất không phải là bạn kiếm được bao nhiêu, mà là bạn đã trở thành ai trong quá trình ấy. Nếu bạn thấy những điều này chạm vào trái tim mình, hãy dành một khoảnh khắc để dừng lại, hít thở thật sâu và nhìn vào chính mình như thể bạn đang nhìn biểu đồ. Không phán xét, không vội vàng, chỉ lặng lẽ quan sát. Đó là bước đầu tiên trên con đường tự do thật sự. Và nếu bạn muốn tiếp tục nuôi dưỡng sự tỉnh thức ấy trong trading, hãy đăng ký kênh Ngẫm Trading, nơi không chỉ nói về lệnh, mà nói về lẽ sống trong từng lệnh. Hẹn gặp lại bạn trong những lần chia sẻ tới, nơi ta tiếp tục cùng nhau ngẫm, không chỉ để giỏi hơn trong trading, mà để sống một cuộc đời trọn vẹn và có ý nghĩa hơn.